Hello, Mimi Handmade xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc nón vành hoa rất là dễ thương. Cái vành ngắn thôi nhưng mà nó rất là xinh xắn nè các bạn. Thì ở clip trước mình đã có hướng dẫn cho các bạn móc cái túi hoa rồi ha. Thì hôm nay mình hướng dẫn cho các bạn rất là chi tiết và cụ thể cái phần nón hoa luôn. Bạn nào cũng sẽ móc thành công thôi. Mình nghĩ là vậy đó. Tại vì mình chia size cho các bạn hết luôn á. Từ size trẻ em cho tới size người lớn luôn ha. Rất là chi tiết và cụ thể. Các bạn xem kỹ video ha, đừng có tua nha. Tua là nhiều khi chúng ta sẽ bỏ lỡ những cái mẹo với lại những cái thông số mà Mimi chia sẻ cho các bạn đó. Mình hy vọng là các bạn sẽ móc thành công hết nha. Nếu mà bạn nào móc thành công thì nhớ gửi ảnh qua cho Mimi để Mimi làm tư liệu ha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều nha. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc ha. Đối với cái mẫu nón này thì mình sẽ móc sợi dệt của nhà Gatjan nha, và mình sẽ móc màu xanh. Còn cái màu này thì nó màu xám đó các bạn, mà nó không có quá đậm cũng không quá nhạt, các bạn có thể là tham khảo ha. Ở đây thì mình móc màu xanh nhưng mình sẽ phối những cái bông hoa giống như cái màu ở trên đây luôn, bông hoa màu hồng nè, màu hồng cam với lại màu trắng. Lá thì màu xanh này ha. Màu xanh này mình sử dụng của Miu Cotton cuộn 50g nha các bạn. Còn mấy cái này cũng của Miu 50g luôn nè. Ở clip trước thì mình đã có hướng dẫn cho các bạn là móc hoa với lá rồi. Thì hôm nay chúng ta sẽ móc nón với lại cái phần đai nón nha. Rồi ở đây thì mình sẽ chuẩn bị 2 cuộn sợi. Mình móc khoảng 1 cuộn mấy á các bạn, khoảng 1 cuộn rưỡi á. Tùy theo cái vành ha, cái vành mà các bạn móc to hơn nữa thì móc sẽ hết 2 cuộn luôn, còn móc tới đây thôi thì khoảng 1 cuộn mấy thôi à. Kim móc mình sử dụng là kim 2.5mm nha. Chuẩn bị cho mình thêm keo nến nè, kéo cắt len với lại kim khâu len ha. Và những cái nguyên liệu này á, mình có cung cấp đầy đủ hết luôn. Bạn nào có nhu cầu móc cái mẫu này cũng như là muốn ủng hộ Mimi á, thì các bạn sẽ add cái số Zalo ở phía trên màn hình nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn nè. Mà bạn nào có những cái này nè, sợi dệt này nè, thì các bạn giữ lại một cái ha, để chúng ta sẽ chà cái phần sợi này nè cho nó nhẵn mũi móc ra. Ví dụ như nó có bị rãnh thì chúng ta sẽ chà lại để cho nó không có bị rãnh đâu ha, hoặc là cái mũi móc của chúng ta nó bị gồ lên á, là chúng ta chà cho nó bằng ra là nó rất là đẹp nè. Nó giống như mình chà nó nè, rồi cái mũi móc nó bằng luôn á các bạn, nó không có bị gồ lên ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lấy sợi và kim móc ra để mà chúng ta móc nha. Và bây giờ các bạn có thể là bấm dừng màn hình lại để mà chụp cái bảng này lại ha, để mà chúng ta xài luôn những cái mũ sao nha các bạn. Ở đây là mình ghi tổng hợp luôn rồi đó. Ví dụ như cái ở phía trên này nè là cái bảng tổng hợp rồi. Các bạn có thể là sử dụng bằng len cũng được mà sợi cũng được ha, như cái khúc này nè. Còn cái khúc ở phía dưới thì móc cho cái phần sợi dệt 2mm và kim móc 2.5 ha. Còn cái bảng ở trên thì cái bảng này là bảng cố định, là các bạn có thể là chụp màn hình lại, hoặc là nếu mà các bạn không rõ thì cứ add cái Zalo mình đi, mình nói xin cái bảng mũ vành hoa thì mình sẽ gửi cho các bạn cái bảng này cho nó được rõ hơn ha. Rồi bây giờ mình sẽ giới thiệu cho các bạn để chúng ta sử dụng cái bảng này nha. Bây giờ chúng ta sẽ quan tâm tới cái độ tuổi. Độ tuổi là mình có liệt kê là từ 3 đến 6 tháng cho tới cái size người lớn luôn nè. Rồi cái số đo vòng đầu, số đo vòng đầu mình cũng đã ghi ở từng size luôn rồi, để các bạn cứ dựa vô đây để mà chúng ta móc, hoặc là chúng ta có thể là đo trực tiếp ha. Ví dụ như vòng đầu của bé thì các bạn đo quanh cái vòng trán rồi chúng ta ghi ra một cái vậy đó, rồi chúng ta sẽ đo thêm một cái nữa, tức là đỉnh đầu xuống cái mang tay là bao nhiêu thì chúng ta sẽ ghi ra nữa. Còn nếu mà không có thì chúng ta cứ dựa vô đây để mà chúng ta làm ha. Còn cái vòng đầu của người lớn các bạn cũng đo cái vòng quanh trán cho mình, rồi từ đỉnh đầu xuống tới mang tay thì các bạn cũng sẽ đo cho mình luôn. Còn nếu mà không có thì các bạn cứ dựa vô cái bảng mà mình đã tổng hợp ở đây nè để mà chúng ta sử dụng nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ có độ tuổi nè, vòng đầu, độ cao từ đỉnh đầu xuống cái mang tay. Mang tay là cái phần ở phía trên đó các bạn. Thường thường ở phía trên cái ở phía trên nha, chứ không phải là cái phần trái tay ở phía dưới nha, ở phía trên khúc ở phía trên đó. Cái chỗ mà chúng ta sẽ móc ra cái phần vành đó các bạn.
thì chứ nó không có bít giống như là cái mũ nón len ha. Nón len thì mình móc xuống tới dưới luôn để mình che cái phần lỗ tai, còn cái này á, mình móc ở phía trên để mình ra cái phần vành. Còn nếu mà mình móc xuống dưới ra quá thì cái phần vành nữa thì nó không thấy con mắt mình ở đâu luôn, cho nên là mình chỉ móc tới cái phần mang tay thôi nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lựa chọn cái size mà chúng ta móc đi, rồi tới cái bước nào mình sẽ nói cho các bạn cái bước đó cho nó dễ ha. Ở đây là ví dụ như cái độ tuổi này, thường thường 3-4 tháng thì người ta sẽ ít lựa chọn cái mẫu mũ này, cho nên là ví dụ như 6 tháng là xài được rồi đó các bạn, 6 tháng là đội thấy cưng rồi đó, cho nên là các bạn có thể là tham khảo. Chúng ta sẽ móc cái vòng đầu khoảng 41, 42 cũng được để chúng ta sẽ ấy ha. Còn nếu mà cho 4-5 tháng luôn á thì các bạn cứ móc là vòng đầu là 42 luôn, trừ hao luôn, tại vì bé lớn rất là nhanh ha. Còn ví dụ như 12 tháng vòng đầu là 46 mà các bạn không muốn móc cái vòng đầu 46, các bạn muốn móc nó to hơn 1-2 cm thì các bạn cứ việc nhảy size cho mình ha, để mà chúng ta xài được lâu hơn. Còn ví dụ như size người lớn nè, người lớn thường thường sẽ là 55 cm nha các bạn, nhưng mà có tùy người ha, người ta ốm á, thì cái vòng đầu có thể là 53-54 cm, còn có người to hơn á, thì có thể là vòng đầu 56-57 cm luôn. Bởi vậy là tùy thôi. Nếu mà các bạn muốn móc cho chính xác á, thì cứ đo cái vòng đầu cho mình, rồi xong rồi chúng ta sẽ móc tới cái đường kính chớp nón cần thiết, và chúng ta sẽ móc xuống cái phần thân thì nó sẽ vừa hết ha. Rồi cái thứ tư này nè các bạn, đường kính chớp nón, tức là chúng ta sẽ có một cái số đo vòng đầu, sau đó là chúng ta chia cho 3,14 để mà chúng ta ra được một cái thông số. Cái thông số đó chính là cái đường kính mà chúng ta cần móc. Ví dụ như chúng ta móc một cái vòng tròn các bạn, thì chúng ta sẽ đo nguyên cái vòng tròn này bằng với cái thông số mà chúng ta đã chia được ha, để mình sẽ không có cần tăng mũi nữa, và mình sẽ móc xuống cái phần mang tay luôn, rồi chúng ta sẽ móc ra vành luôn à. Ví dụ như hôm nay mình sẽ móc cái size vòng đầu là 53 cm nha, nhưng mà cái size này là của người lớn, cho nên là mình sẽ lấy 53 đây nè, 53 nè, mà mình sẽ chia cho 3,14 là nó sẽ ra cái số là 16,8 cm, thì mình sẽ móc đâu đó là khoảng 16,8 đến 16,9 vậy đó cm vòng đầu ha, để mà chúng ta có được cái vòng đầu là 16,8 này là cái đường kính nè, để chúng ta có được cái vòng đầu là 53 cm là nó đúng luôn ha. Còn nếu mà các bạn móc cái size là 55 đi, thì cũng sẽ lấy cho mình là 55 chia cho 3,14 nó sẽ ra cái số là 17,5. Như vậy thì cái vòng tròn, cái đường kính của vòng tròn mình sẽ móc tới 17,5 thì mình ngưng tăng mũi và mình sẽ móc thẳng xuống ra tới phần mang tay luôn, và chúng ta sẽ ra vành luôn ha. Mình nói như vậy chắc các bạn hiểu ý mình rồi ha. Nếu mà các bạn hiểu ý rồi thì các bạn cứ comment ở phía bên dưới để cho mình biết được nha. Các bạn nói là các bạn đã biết sử dụng cái bảng này rồi, để mình đỡ lo ha. Các bạn sợ là mình ghi như vậy hoặc là mình nói các bạn không hiểu á, hoặc là các bạn có thể góp ý cho mình để mình nói làm sao mà cho các bạn dễ hiểu nhất nha. Rồi bây giờ chúng ta ở đây là mình sẽ có hai cái thông số của mình nè. Mình sẽ móc cái size vòng đầu là cái vòng đầu của mình á nè, vòng đầu của mình sẽ là 53 cm nha, thì mình sẽ móc cái đường kính là 16,8 cm. Rồi cái từ đỉnh đầu đến cái mang tay ở cái size người lớn là mình sẽ móc là 17 cm ha nè. Mình sẽ móc cái thông số là đỉnh đầu nè, đỉnh đầu tới mang tay bằng 17 cm. Rồi ví dụ như các bạn móc cái size là 2 đến 3 tuổi thì các bạn sẽ lấy 50 cm nè, chia cho 3,14 nó ra 15,9 thì các bạn sẽ ghi ra là cái vòng đầu là 50. Mình tính ra sẵn luôn là mình sẽ móc là 15,9 cm cái đường kính, rồi cái độ cao từ đỉnh đầu xuống mang tay mình sẽ móc 14 cm ha. Đỉnh đầu xuống mang tay bằng là 14 cm. Rồi như vậy ha, mình đã liệt kê rất là chi tiết rồi, cho nên là chúng ta sẽ dễ dàng thôi. Và bây giờ chúng ta sẽ móc cái size này.
Còn nếu mà các bạn móc cái size khác thì các bạn cứ lấy, ví dụ như móc size 55 đi thì móc nè 17.8 ha. Còn cái độ cao từ đỉnh đầu xuống men tay thì cũng khoảng 17 thôi, thì người lớn là cũng khoảng 17 thôi các bạn. Ai mà cao thì móc 17.5 là được rồi, chúng ta sẽ ra cái phần vành nón. Còn nữa thì cứ móc 18 cũng được nữa, thấy người nào cao cao thì các bạn cứ móc 18 ha. Ở trong khoảng này thôi, đâu có cái đầu mình đâu có cao dữ được đâu, nó cũng trong khoảng 17 18 thôi, 17 17.5 rồi 18 thôi ha. Rồi như vậy thôi. Bây giờ chúng ta sẽ lấy len, sợi và kim móc ra để mà chúng ta móc nha. Rồi trong cái clip này mình sẽ chia sẻ cho các bạn luôn ha. Ví dụ như hai cái sợi này nè các bạn, là cùng hãng sợi dệt luôn, của nhà Rafjan luôn, nhưng mà các bạn thấy là cái phần màu xanh này nè, nó xe nó hơi tròn hơn và nó hơi to hơn so với cái màu này nè các bạn. Cái màu này thì mình thấy nó dẹp hơn và nó mỏng hơn nè. Mình đã chia cái size này nè, chia cái size ở phần phía dưới này nè các bạn, cho là cái phần mỏng này nè. Đó, ví dụ như mình móc 53 cm ha, nhưng mà có thể là qua cái size này nè mình móc đúng như công thức như vậy thì có thể là nó sẽ ra 54 cm đó các bạn. Tại vì cái này cái độ bông nó dày hơn, cho nên là mình móc đúng như cái số mũi đó thì nó có thể là lệch từ 0.5 đến 1 cm luôn nha. Cho nên là nếu mà ví dụ như các bạn lỡ như là chọn những cái phần sợi dệt này nè mà nó nhỏ á, thì nó ra cái size chênh lệch thì nó cũng bình thường thôi. Tại vì mình đã móc rất là nhiều loại rồi, nhiều cái thành phẩm rồi, cho nên là mình rút ra kinh nghiệm. Len cũng vậy mà sợi cũng vậy. Các hãng của nước ngoài hoặc là trong nước thì đều có độ lệch như thế này ha, chúng ta không có bất ngờ quá luôn các bạn. Độ lệch của cái sợi và độ lệch của cái màu là chúng ta sẽ có lệch hết nha. Cho nên là nhiều khi các bạn nói là sao mà đợt này sợi xe to, còn đợt tiếp theo là sợi xe nhỏ vậy. Xe nhỏ như vậy có phải là hàng thế nào thế nọ không? Nhưng mà nó cũng cùng là hãng đó các bạn, và mình cũng không biết là quá trình người ta làm thì như thế nào, nhưng mà mình cũng đã trải qua nhiều cuộn như thế này rồi, cho nên là các bạn cũng hoan hỷ đi ha. Nếu mà chúng ta mình vừa móc vừa đo mà, cho nên là chúng ta không có sợ cái sợi nó xe nhỏ hơn hoặc là cái sợi nó xe lớn hơn gì hết á. Chúng ta cứ việc đo rồi chúng ta móc xuống thôi. Cái đó thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn những cái tiếp theo ha. Rồi còn cái cách đâm kim nữa, một lát nữa mình sẽ chia sẻ cái cách đâm kim luôn, để cho các bạn biết là nó sẽ có sự chênh lệch cho dù đúng cái size kim đó. Rồi bây giờ các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một cái ghim đánh dấu ha, là chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn. Các bạn sẽ đưa kim móc vào vòng tròn, kéo cái sợi qua, móc lên một mũi móc xích ha. Chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 8 mũi móc đơn, 1 2, và các bạn sẽ đánh dấu vào cái chân móc đầu tiên 3 4 5 6 7 8. Sau đó là các bạn sẽ kéo cho nó khít lại. Mình lấy cái gơ lưỡi em bé các bạn, mình bao cái ngón tay này lại nè, mình móc sợi nào nó cũng im chân, nó không có bị cọ sát á. Rồi các bạn sẽ gỡ cái ghim đánh dấu này ra, chúng ta sẽ móc xoắn ốc ha. Vì vậy là chúng ta sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên của cái hàng móc thứ nhất nè, chân móc đầu tiên này, để móc 2 mũi móc đơn cùng một chân cho hàng móc thứ hai ha. Rồi các bạn sẽ móc một mũi móc đơn đầu tiên, mũi móc đơn thứ hai, và bây giờ các bạn cũng sẽ đánh dấu lại cái chân móc đầu tiên của hàng móc thứ hai nha. Ở hàng móc thứ hai này các bạn sẽ móc mỗi chân là 2 mũi móc đơn. Chúng ta có 8 chân móc thì chúng ta sẽ móc là 8 mũi móc đơn nha. 8 lần 2 mũi móc đơn cùng một chân. Rồi bây giờ mình sẽ quy ước luôn nha các bạn. Mũi móc đơn mình sẽ đọc là mũi X, 2 mũi móc đơn cùng một chân mình sẽ đọc là mũi V nha. Ở đây hàng thứ hai chúng ta có là 8V.
Rồi các bạn quên nữa nè, các bạn sẽ nẹp cái nè, rút cái này lại cho nó chặt đi. Rồi chúng ta sẽ nẹp cái phần sợi đây nè, chúng ta móc luôn nha. Rồi mình đã móc xong hàng móc thứ hai rồi đó, chúng ta sẽ gỡ cái ghim đánh dấu này ra, móc hàng móc thứ ba ha, chúng ta cũng sẽ nẹp cái phần sợi này luôn. Rồi kéo nó chặt đi các bạn, rồi mình sẽ lấy ha. Hàng móc thứ ba, chân đầu tiên các bạn sẽ móc một ít, rồi các bạn sẽ đánh dấu nó lại. Chân thứ hai các bạn sẽ móc một V, lặp lại cái cụm một ít một V cho mình tới cuối hàng luôn nha. Một ít một V, một ít một V, rồi móc cho mình tới cuối hàng. Mình đã móc xong hàng móc thứ ba rồi nè, bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ tư ha. Đây mình sẽ cho các bạn sự khác biệt ha. Hàng móc thứ tư chúng ta sẽ móc một ít một V một ít ha, lặp lại 8 lần nha. Một ít nè, khi mà các bạn móc ở dưới đầu kim á, các bạn sẽ đâm kim ha, các bạn móc ở dưới đầu kim nè, một ít ha, rồi các bạn sẽ móc bên đây một V ở dưới đầu kim nha. Đó, các bạn sẽ thấy cái mũi móc của chúng ta nó siết chặt lại và nó nhỏ nè. Thì thường thường mọi người sẽ móc như vậy á, nhưng mà thường thường đối với mình á thì mình sẽ móc cái kiểu nó gì nè. Giờ mình sẽ móc đánh dấu lại cái chân móc đầu tiên nha. Mình móc, mình đưa cái kim nè nè các bạn, mình đâm kim á, ở phía trên này luôn, ở phía trên này luôn nè. Rồi mình sẽ kéo sợi, rồi mình sẽ kéo qua, và cái mũi móc của mình nó sẽ lỏng tay là cái kiểu vậy đó các bạn. Mình sẽ đưa nó lên phía trên này luôn, và có cái chỗ này nó chặn lại ha. Còn có nhiều người, người ta chỉ có đâm kim ở dưới đầu kim như thế này, người ta móc thôi, nhà người ta sẽ giữ cái này lại, rồi người ta sẽ móc ở dưới đây thôi, một ít một V. Thì thường thường móc cái này nó đau tay, ai móc quen á, thì nó bình thường, còn móc không quen á, là nó sẽ vừa đau tay mà nó sẽ vừa mỏi cơ nữa, vừa đau tay vừa mỏi cơ, tại vì á, cái lực nó dồn về cái mũi móc hết đó các bạn, nó rất là mỏi mỏi ở phía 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 trên này nè, rồi nó sẽ ảnh hưởng tới cái phần phần này nữa. Cho nên là mình ưa móc lỏng tay là vì mình móc nhiều á, cho nên là mình sẽ đâm kim với tâm thế thoải mái, là mình sẽ gì nè, một ít nè, một V, đó mình đâm kim tuốt ở phía trên luôn, một ít. Các bạn thấy là nó sẽ mũi móc nó mập mạp hơn cái này liền luôn nè. Các bạn thấy là cái mũi ít này với cái mũi ít này nè, nó khác nhau rõ luôn á nè. Cái mũi này nó nhỏ hơn rõ ràng, cái mũi này nó to hơn nè. Bởi vậy vì sao mà mình móc cái sản phẩm nó to hơn các bạn là nó là vậy đó. Các bạn thường thường sẽ móc ở dưới cái đầu kim, còn mình á móc ở phía trên luôn, phía giữa này nè, mình sẽ đâm kim phía giữa. Rồi một ít một V. Khi mà các bạn kéo nó lên chính giữa là nó không có cần dùng lực nhiều nha, không có cần dùng lực ở đây nhiều, nó sẽ giảm áp lực của cái ngón tay cái hơn, không thôi là các bạn sẽ bị đau cái này nè. Rồi ở phía bên đây cũng cũng gắn gồng á, nên là nó rất là đau, đau là các bạn bỏ cuộc luôn á. Rồi một ít một V một ít, các bạn móc tới cuối hàng nha. Nó lỏng tay là nó như vậy đó các bạn. Bởi vì các bạn nói là sao mà mình móc lỏng tay mà cái mũi móc của mình nó vẫn ổn, thì nó là vậy á, chứ không phải là lỏng tay là mình móc cái kiểu lỏng lẻo mũi móc nha.
Và mình đã móc xong hàng móc thứ tư rồi đó. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ năm ha. Công thức sẽ là 3x1v. 1 2 3. Rồi đánh dấu lại chân đầu tiên ha. 3x rồi. Chân thứ tư này là 1v. Và các bạn sẽ móc công thức này cho tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ năm rồi ha. Giờ các bạn muốn cái độ nó cong xuống đó, thì chúng ta sẽ chèn một cái hàng không tăng mũi nha. Và chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 6. Hàng này chúng ta sẽ không có cần tăng mũi. Mỗi chân các bạn sẽ móc một ít, đánh dấu lại. Rồi các bạn móc cho tới cuối hàng luôn nha. Mỗi chân một mũi ít cho tới cuối hàng. Rồi mình đã móc tới cuối hàng nè, nó có cái độ cong cong rồi đó các bạn. Và bây giờ chúng ta lại đấy ha, để cho cái mũi móc của chúng ta nó được đẹp hơn. Thì chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 8. Chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 7 chứ. Chúng ta sẽ móc 2x 1v và 2x nha. 1x đầu tiên đánh dấu lại. Và chúng ta sẽ móc x thứ hai. 2x rồi nè, móc 1v và móc 2x. 2x 1v 2x, các bạn sẽ móc cho tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ 7 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 8 nha. Hàng móc thứ 8 thì các bạn sẽ móc 5x 1v lặp lại 8 lần nha. 1 2 3 4 5. 1v ở chân thứ 6 ha. Rồi, các bạn móc như thế này lặp lại cho tới cuối hàng luôn. Và mình sẽ ghi công thức móc thêm nhiều hàng móc nữa ha. Tới đạt tới cái đường kính mong muốn thì mình sẽ gặp lại các bạn ha, cũng như là hướng dẫn cho các bạn cách đo. Đây các bạn, mình đã làm xong cái phần chớp nón rồi ha. Ở vòng đầu 53 cho nên là móc cũng nhanh á. Rồi bây giờ mình sẽ đo cho các bạn ha. Hồi nãy là mình nói là cái vòng đầu 53 chia cho 3,14 là mình sẽ móc khoảng 16.8. Nhưng mà nó chênh lệch 0.1, 0.2 gì cũng không sao đâu ha các bạn. Đây, bây giờ mình sẽ đo nha. Nè, đo ở cái góc này xuống cái góc này là nó độ khoảng vô xíu, có khoảng 16.6 rồi các bạn nè. Nếu mà ấy vô luôn đó là nó khoảng 16.8 nha. Mình sẽ tạm dừng nó tại đây nha. Rồi ví dụ như các bạn móc những cái size khác, ví dụ như vòng đầu 50 đi thì 15.9 đó. 15.9 này nó nằm ở chỗ này, giảm đi khoảng 1,5 hàng. Tức là gì nè, ví dụ như các bạn đo thay vì cái hàng đó là các bạn sẽ tăng 8 mũi, thì nếu mà các bạn làm cái size nó lỡ lỡ thì các bạn sẽ điều chỉnh lại. Thay vì mình tăng 8 mũi thì các bạn sẽ giảm lại còn tăng 4 hoặc 5 mũi thôi, để cho nó vừa cái vòng đầu ha. Nếu mà chúng ta tăng nguyên hàng nhiều khi nó sẽ dư nhiều. Còn nếu mà các bạn muốn dư nhiều thì cứ tăng nguyên hàng thôi ha. Rồi nếu mà các bạn móc cái size lớn hơn mình thì tăng thêm nữa. Mình có ghi thêm cái công thức nè. Mình móc tới cái hàng móc là 11x1v ha. Đường kính là đạt 16.8 nè. Muốn móc size lớn hơn, móc hàng kế tiếp là 6x1v và 6x. Nếu mà bị vảnh thì móc cái hàng tiếp theo là mũi x. Mũi x các bạn toàn bộ mũi x có thể là móc một hàng hoặc là hai hàng, tùy theo cái độ cụp cũng như là cái độ vảnh của cái chớp nón mà các bạn tay móc của các bạn làm đó. Nhưng mà thì cái này các bạn sẽ coi và lưu ý ha. Và nếu mà không vảnh mà chưa đạt cái đường kính mong muốn thì móc tiếp nữa 13x1v.
nói chung là móc làm sao mà cho đạt cái đường kính mà các bạn mong muốn là được ha. Rồi ở đây là mình có ghi là lần lượt tăng tĩnh tiến tới cái đường kính nè. Rồi như vậy là các bạn sẽ, ở đây là các bạn thấy là 11x1v, ở đây là 6x1v 6x 6x cộng 6x tức là 12x đó các bạn, nhưng mà mình tản mũi cho nên là mình sẽ móc ở bên đây 6x, ở chính giữa là 1v, và ở phía bên đây là 6x thì nó cũng ra là 12x1v. Nó đơn giản hơn là cái hàng này là 11x1v thì hàng tiếp theo sẽ là 12x1v, hàng tiếp theo nữa sẽ là 13x1v, nhưng mà chúng ta sẽ biết cách xen kẽ những cái hàng móc mũi ít không có cần tăng mũi để củng cố cái đường kính này cho nó không có bị vảnh cũng như không có bị cụp quá nha. Các bạn thấy mà nó cụp thì chúng ta sẽ tăng mũi, còn nếu mà nó vảnh thì chúng ta sẽ giảm mũi. Đây, ở đây là có những cái phần ghi chú nè, mình nghĩ là các bạn sẽ biết thêm và sẽ tự làm ha. Rồi ở đây thì coi như là chúng ta đã tăng mũi xong rồi đó, giờ chúng ta chỉ cần móc những cái hàng móc không có cần tăng mũi nữa thôi, đạt tới cái mang tay nè. Cái mang tay từng cái độ tuổi mình có ghi rồi hết rồi nè. Ở đây là người lớn cho nên là người lớn là size S nè, tại vì vòng đầu chỉ có 53 thôi đó các bạn. Tại vì nhưng mà người lớn nữa thì mình sẽ lấy số 17 này ha. Mình sẽ móc từ cái đoạn này, đây mình sẽ đo từ cái đoạn này nè xuống tới đây, ví dụ như từ đây xuống đây là nó khoảng 8 chấm mấy rồi nè, mình sẽ móc cho nó dài ra thêm từ ở cái đoạn này nè xuống tới 17 cm nha. Những cái hàng móc không có tăng mũi tới 17 cm. Rồi bây giờ là chúng ta cứ móc thôi. Những cái size khác các bạn đạt cái đường kính rồi thì các bạn cũng sẽ làm tương tự giống như mình. Chúng ta sẽ móc những cái hàng móc không có cần tăng mũi nữa. Và mình hướng dẫn cho các bạn nè. Cái mũi đầu tiên này chúng ta sẽ không có cần đánh dấu luôn. Bây giờ nè, cái phần này là cái phần cái miệng ốc của chúng ta nè. Cái miệng ốc này các bạn sẽ giống thẳng lên, giống thẳng lên, giống thẳng lên là nó nằm ngay cái chỗ điểm này rồi nè. Cho nên là chúng ta sẽ thấy cái miệng ốc là chúng ta cứ đâm thẳng lên là chúng ta thấy được cái mũi đầu tiên rồi ha. Bây giờ nó dễ rồi, lúc đầu nhiều khi mình không có quen, chứ bây giờ mình móc tới cái đoạn này là mình sẽ biết cái mũi đầu tiên của các hàng là nằm ở đâu hết à. Bây giờ chúng ta sẽ móc vòng vòng luôn ha. Bạn nào mà không có gành đó thì cứ lấy ghi đánh dấu lại cái chân móc đầu tiên đó là được rồi. Còn ví dụ như mình móc quen rồi thì mình khỏi cần ghi đánh dấu luôn ha. Mình sẽ móc xoay vòng đạt tới 17 cm rồi mình sẽ gặp lại các bạn để hướng dẫn cho các bạn làm cái phần vành nón nha. Mình đã móc tới cái độ cao mà mình mong muốn rồi nè các bạn. Nè, ở đây là 17 cm đây ha. Rồi. 17 cm là ở chính giữa cái tâm luôn nè. Rồi các bạn cứ đo như vậy ha. Và bây giờ chúng ta sẽ làm cái phần vành ra. Phần vành này thì các bạn sẽ móc chật tay một xíu cho mình nha. Rồi, bây giờ các bạn sẽ móc theo công thức là 4x1v. 1 2 3 4 4x rồi, bên cạnh sẽ là 1v. Rồi các bạn sẽ móc cho tới cuối hàng luôn nha. 4x1v lặp lại cho tới cuối hàng. Mình đã móc tới cuối hàng rồi, còn lẽ mấy cái chân móc thì các bạn cứ móc những mũi ít thôi ha. Và bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc tiếp theo. 1 2 3 hàng móc không có cần tăng mũi nữa ha các bạn. Chúng ta sẽ làm cho nó bằng vậy nè. Khi mà móc ví dụ như 1 2 hàng không tăng mũi, ở 2 hàng không tăng mũi mà mình cảm thấy còn rãnh thì chúng ta sẽ móc thêm 1 hàng không tăng mũi nữa, và tức là móc 3 hoặc là 4 hàng không tăng mũi ha, để cho cái vành này nè nó cứ vững như nè các bạn, nó ngang qua, nó không có bị cụp quá mà nó cũng không có bị rãnh quá ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc 2-3 hàng móc không tăng mũi nữa, rồi mình sẽ gặp lại các bạn hướng dẫn cho các bạn tiếp nha. Rồi cứ mỗi chân thì các bạn sẽ móc một ít thôi, các bạn móc tới cuối hàng rồi móc thêm 2-3 hàng nữa nha. Mình đã móc thêm 2 hàng móc không có tăng mũi đó các bạn. Và bây giờ các bạn sẽ lấy đồ này nè, các bạn sẽ chà cái vành này ha.
Nếu mà dở lên á, các bạn thấy là nó không có bị rãnh quá thì chúng ta sẽ tăng mũi nha. Rồi, giờ mình thấy là nó không có bị rãnh quá nè các bạn, thì chúng ta sẽ tăng mũi được. Chúng ta sẽ móc 5x 1V nha. X đầu tiên, 2, 3, 4, 5, 5x 1V mà, chân thứ 6 các bạn móc 1V. Rồi, móc 5x 1V cho mình tới cuối hàng luôn nha. Còn mấy cái chân móc dư á các bạn thì các bạn cứ móc những mũi ít thôi nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc 2, 3, 4 hàng móc không có tăng mũi nữa, giống như hồi nãy chúng ta móc đó, chúng ta thấy nó không không có rãnh nữa thì các bạn sẽ tăng mũi. Còn nếu mà rãnh thì chúng ta sẽ móc những cái hàng mũi ít tiếp theo. Rồi bây giờ mình sẽ móc tới cái vành kết thúc luôn ha, rồi mình sẽ ghi công thức ở phía trên màn hình luôn nha. Các bạn cứ dựa theo đó để mà các bạn làm, với lại coi cái tay móc của mình như thế nào thì cứ canh chỉnh lại. Mấy cái này nó đơn giản lắm, các bạn không có cần phải gặp khuôn đâu. Như nãy giờ mình đã hướng dẫn đó, rãnh thì chúng ta sẽ móc hàng ít, còn không rãnh mà nó cụp thì chúng ta sẽ tăng mũi, cứ tăng tịnh tiến thôi. Hồi nãy là mình đã tăng cái hàng vành đầu tiên là 4x 1V, thì cái tăng tiếp theo của mình mà hồi nãy mình nói là 5x 1V rồi đó các bạn. Còn tiếp theo nữa là 6x 1V, là cứ xen kẽ luân phiên nhau những cái hàng tăng và những cái hàng không tăng ha, cho đạt tới cái vành mà các bạn mong muốn là được nha. Khi mà các bạn làm các bạn sẽ để cái mặt phải luôn đi, và chúng ta sẽ chà như vậy này ha. Cái này mình sẽ làm thêm vài hàng nữa, mình để công thức cho các bạn rồi đó, các bạn cứ việc móc theo công thức thôi ha. Rồi tham khảo thêm tay móc, mình thấy này nó ngang ra rồi đó, thấy nó đẹp đẹp rồi đó. Rồi giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc nữa nha. Mình đã móc xong cái phần vành này nè các bạn, bây giờ mình sẽ đo ha. Phần vành là khoảng 5 cm thôi ha, khoảng 5 cm Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm thêm một cái hàng viền mũi dời nè, các bạn nhớ ha. Làm xong rồi các bạn sẽ nhớ cái gì nè, đó, cái vành nó ngang ngang rồi đó. Giờ chúng ta sẽ làm hàng móc mũi dời để cố định lại. Rồi bây giờ các bạn bỏ chân móc kế bên, móc vào chân tiếp theo một mũi dời. Rồi giờ các bạn sẽ làm những mũi dời cho mình tới cuối hàng luôn. Rồi các bạn sẽ dời nha. Mình đã viền tới cuối hàng rồi nè các bạn nè. Cuối hàng này các bạn sẽ đưa nó vô trong đây nè, thêm một mũi dời này nữa ha. Rồi các bạn sẽ cắt sợi, kéo nó lên. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lấy kim khâu len. Rồi kéo nó lên cho nó bằng ha. Rồi nó xuống. Rồi, rồi cắt sợi. Và chúng ta sẽ hơi chỗ này lại một xíu nha. Các bạn hơ ở cái đầu lửa vàng. Rồi giờ
Giờ chúng ta sẽ lấy cái màu xanh ra, rồi chúng ta sẽ làm cái phần đai nón nha. Rồi như vậy là ổn rồi đó các bạn. Mình vẫn móc kim 2.5 nha, mà mình sử dụng kim cũ. Rồi bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình một cái nút thắt nha. Móc lên cho mình một cái đoạn dây móc xích tùy nha, tại vì một lát nữa chúng ta sẽ bao quanh cái nón này, không cần đếm đâu. Rồi sau khi mình móc xong một dãy móc xích á, mình tròn qua thì thấy nó đã vừa đủ như thế này nè. Nhưng mà tuy nhiên mình móc mũi dời á, là nó sẽ rút lại. Các bạn không có cần phải lo ha, tại vì mình trang trí cái phần nón á, cái phần hoa nó cũng sẽ là một đoạn. Ví dụ như cái này nó bị rút lại và nó bị thiếu á, thì chúng ta sẽ bổ sung thêm những cái hàng móc mũi móc kép cho nó nhanh ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc những cái mũi dời, đâm kim và móc những cái mũi dời cho tới cuối hàng luôn ha. Mình đã dời mũi tới cuối hàng rồi, bây giờ móc lên một mũi ốc xích ha, xoay ngược rồi móc lại ở từ hàng thứ hai tới hàng thứ năm hoặc là thứ sáu gì đó, tới mà cái bảng này nè các bạn cảm thấy là nó vừa mắt rồi thì các bạn sẽ ngưng lại nha. Chúng ta sẽ đâm kim vào nửa cái nhánh ở phía bên ngoài này nè, để mà chúng ta móc những cái mũi dời. Sau khi kết thúc hàng móc thứ hai, các bạn cũng sẽ móc lên hàng móc thứ ba, cũng đâm kim vào nửa cái nhánh ở phía bên ngoài để chúng ta móc những cái mũi dời ha. Toàn bộ những cái hàng móc còn lại chúng ta sẽ móc y hệt như hàng móc thứ hai này đây. Và bây giờ chúng ta sẽ móc tới hàng móc thứ năm hoặc là thứ sáu ha, tùy theo các bạn thích cái bảng to hay là bảng nhỏ. Nếu mà muốn to nữa thì các bạn móc lên tới hàng thứ 8 luôn cũng được ha, thứ bảy thứ 8 á. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc. Mình đã móc xong rồi nè các bạn, bây giờ các bạn sẽ kéo kéo cái này ra ha, xíu nha. Rồi chúng ta sẽ ốm qua. Các bạn đừng có ốm siết quá nha, siết quá là nó sẽ bo cái phần sợi dệt đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thiếu một cái khúc này, thì giờ các bạn sẽ móc cho mình ha. Móc lên 2 mũi móc xích. Mình đã làm tổng cộng là 6 hàng mũi dời đó các bạn. Giờ chúng ta sẽ móc những cái mũi móc kép nha. 4 mũi đi các bạn. Rồi 4 mũi móc kép ha, móc lên 2 mũi móc xích quay qua, lại móc 4 mũi móc kép nữa. Rồi vừa móc chúng ta vừa ốm ha, sao mà cho vừa với cái vòng tròn đó là được rồi đó. Rồi các bạn sẽ ốm qua, nó vừa rồi nè. Bây giờ chúng ta sẽ cắt ra một cái đoạn len ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ chấm keo cho mình ở chỗ cái điểm đầu tiên này ha, rồi chúng ta sẽ ốm ở ngay đây. Cái phần mũi móc kép này nè các bạn sẽ làm ở cái phần mặt trước luôn ha, cái phần mặt mà chúng ta dán cái phần hoa. Rồi bây giờ chúng ta sẽ dán nha. Các bạn sẽ ấy keo ở đây nè, các bạn sẽ dán ở đây một ít keo chỗ điểm này, sau đó là các bạn sẽ bắn keo một ít ở chỗ điểm này, rồi các bạn sẽ dán. Đừng có bắn keo hết nha, bắn keo từng điểm. Ví dụ như điểm này các bạn sẽ bắn keo hết đây, xong rồi tới cái điểm bên này các bạn sẽ bắn keo dán vô, dán từ từ vòng qua, dán cho tới hết luôn ha. Các bạn sẽ chấm keo một ít ở chỗ cái điểm đầu tiên của chiếc lá, các bạn sẽ dán vô như thế này ha, sau đó là các bạn sẽ chấm keo toàn bộ cái này. Rồi mình đã chấm keo rồi nè, bây giờ chúng ta sẽ để cái phần này vô cái chỗ mối nối này nha. Rồi các bạn sẽ để gì nè, để nó khoảng 45 đến 50 giây nha. Rồi sau khi để xong các bạn sẽ chấm keo ở chỗ cái phần lá cho nó ốm qua đây, và các bạn cũng sẽ vịn nó lại như thế này nè, để keo nó nóng á, nó dính chặt vô luôn.
nó không có bị bung keo, không có lộ keo gì hết ha. Tiếp theo tới phần hoa 5 cánh thì các bạn sẽ để 2 cái lá nhỏ ở phía dưới ha. Nè, gì nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cái này lên trên đây. Rồi dán nó lại. Và các bạn cũng sẽ chấm keo nha. Sẽ chấm keo. Rồi các bạn sẽ dán nó lên ở chỗ cái điểm này. Và cũng đưa keo xuống cái phần lá cho nó cố định ở chỗ phần nón luôn ha. Đưa keo ở trên đây cho nó cố định luôn. Rồi ở bên đây thì chúng ta cũng có thêm một cái chiếc lá. Các bạn cũng sẽ để nó vô luôn nè, để nó vô ở phía bên đây luôn ha. Sau đó là bên đây cũng có một cái, rồi các bạn sẽ dán hoàn thiện luôn nha. Và mình sẽ gặp lại các bạn khi mà chúng ta làm hoàn thiện luôn. Vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn móc thành công cái chiếc nón hoa rất là xinh xắn như thế này ha. Rất là cụ thể luôn đúng không các bạn? Size nào mình cũng sẽ móc được hết trơn á. Thì ở clip trước mình đã có hướng dẫn cho các bạn móc cái túi hoa rồi nè. Bạn nào đã làm xong cái túi hoa cũng như là bữa nay làm thêm cái phần nón á, nhớ tặng ảnh cho Mimi nha. Mình hy vọng là các bạn sẽ móc thành công hết luôn nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu nón này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.